biến mất trong 10 phút. Cuối năm 2025, một phòng livestream nhỏ bất ngờ xuất hiện một gương mặt quen thuộc. Đó là Triệu Vi, người từng là nữ diễn viên nổi tiếng bậc nhất Trung Quốc. Chỉ trong vài phút, hàng chục nghìn người đổ vào. Lượt mua hàng tăng vọt. Những bình luận dày đặc xuất hiện liên tục. Nhưng chưa đầy 10 phút sau, livestream bị cắt. Không lời giải thích, không thông báo. Vài ngày sau, truyền thông nhà nước lên tiếng. Họ không nhắc trực tiếp tên cô, nhưng thông điệp rất rõ ràng. Những nghệ sĩ vi phạm nghiêm trọng không nên có thị trường. Từ ngôi sao đến thiên tài đầu tư. Trước khi trở thành một cái tên gây tranh cãi trong giới tài chính, Triệu Vi từng là biểu tượng của một thời kỳ. Cô nổi tiếng từ cuối những năm 1990. Bộ phim Hoàn Châu Cách Cách đưa cô trở thành ngôi sao quốc dân. Trong nhiều năm sau đó, cô duy trì vị thế hàng đầu. Không chỉ trong điện ảnh, mà còn trong quảng cáo và truyền thông đại chúng. Nhưng bước ngoặt thực sự không đến từ phim ảnh. Nó bắt đầu vào năm 2008. Thời điểm đó, một người được gọi là đại sư khí công tên Vương Lâm đã giới thiệu cô với một người đàn ông. Tên của người này là Hoàng Hữu Long. Thông tin công khai về ông ta rất hạn chế. Sinh năm 1976 tại Hồ Nam. Xuất thân từ gia đình nông dân. Trong những năm đầu, ông làm việc trong lĩnh vực giải trí tại Thâm Quyến. Sau đó chuyển sang kinh doanh. Những dữ liệu ít ỏi cho thấy, ông từng làm quản lý tại một công ty giải trí. Sau đó trở thành tổng giám đốc một doanh nghiệp địa phương. Không có dấu hiệu nào cho thấy ông là một nhân vật tài chính lớn. Nhưng vào tháng 12 năm 2008, ông và Triệu Vi đăng ký kết hôn tại Thâm Quyến và Singapore. Theo báo chí thời điểm đó, tài sản của ông đã đạt khoảng 400 triệu đô la Hồng Kông. Sau cuộc hôn nhân này, Triệu Vi xuất hiện ít hơn trên màn ảnh, nhưng lại xuất hiện nhiều hơn trong các buổi gặp gỡ kín, các bữa tiệc và những sự kiện không dành cho công chúng. Một vòng tròn mới bắt đầu hình thành. Trong vòng tròn đó, một cái tên xuất hiện thường xuyên: Jack Ma Mã Vân. Các hình ảnh công khai cho thấy mối quan hệ giữa hai gia đình không đơn giản. Trong một bữa tối có Bill Gates, Hoàng Hữu Long có mặt. Trong sự kiện hợp tác giữa Alibaba và Evergrande năm 2014, ông xuất hiện bên cạnh Mã Vân. Mã Vân cũng từng tham dự sinh nhật của cha chồng Triệu Vi. Triệu Vi đăng ảnh viết thư pháp cùng ông và trích dẫn câu nói của ông: chơi hết mình với cuộc đời, tận hưởng chính mình. Ở cấp độ này, quan hệ không còn là xã giao. Nó mở ra một điều khác, cơ hội. Ngày 20 tháng 12 năm 2014, một thương vụ diễn ra. Triệu Vi và Hoàng Hữu Long, thông qua một công ty ở nước ngoài mang tên Gold Ocean Media, đã chi ra 3,1 tỷ đô la Hồng Kông. Họ mua 1,93 tỷ cổ phiếu của Alibaba Pictures, chiếm 9,18% cổ phần, trở thành cổ đông lớn thứ hai, chỉ sau Alibaba. Truyền thông lúc đó đặt ra một câu hỏi: số tiền 3,1 tỷ đô này đến từ đâu? Không có câu trả lời. 4 tháng sau, cổ phiếu tăng mạnh. Trong 2 ngày, họ bán ra 256 triệu cổ phiếu, thu về khoảng 1 tỷ đô la Hồng Kông. Tỷ suất lợi nhuận đạt 144%, một con số mà ngay cả các quỹ đầu tư chuyên nghiệp cũng khó đạt được. Đến năm 2015, Forbes gọi Triệu Vi là nữ diễn viên giàu nhất Trung Quốc. Truyền thông đặt cho cô một danh hiệu mới: Warren Buffett phiên bản nữ. Nhưng có một vấn đề. Trong toàn bộ câu chuyện này, không có một bước nào mà người bình thường có thể học theo. Những con số không thể giải thích. Sau thương vụ Alibaba Pictures, hình ảnh của Triệu Vi thay đổi hoàn toàn. Cô không còn được nhìn như một diễn viên, mà là một nhà đầu tư. Và chuỗi đầu tư tiếp theo càng củng cố hình ảnh đó. Năm 2011, cô đầu tư 776.400 tệ vào một công ty truyền hình và điện ảnh. Đến năm 2015, sau khi công ty này niêm yết, giá trị cổ phần của cô tăng lên 120 triệu tệ. Tỷ suất lợi nhuận vượt quá 150 lần. Năm 2015, China Creative Holding niêm yết tại Hồng Kông. Khoản đầu tư của cô là 21 triệu đô la Hồng Kông. Trong ngày đầu giao dịch, cổ phiếu tăng 925%. Chỉ trong một ngày, cô thu về khoảng 190 triệu đô la Hồng Kông. Một con số gần như không tưởng. Ngoài ra còn có thương vụ ITO Express niêm yết cửa sau.
Triệu Vi xuất hiện với tư cách cổ đông chiến lược thông qua một công ty trung gian. Tất cả những thương vụ này xảy ra trong khoảng thời gian rất ngắn. Đến năm 2016, Triệu Vi xuất hiện trên bảng xếp hạng Hurun Global Reclit. Tài sản ròng 6,6 tỷ tệ, xếp hạng 1964 toàn cầu, và là người duy nhất trong giới giải trí có mặt trong danh sách đó. Nhìn từ bên ngoài, đây là một câu chuyện thành công hoàn hảo. Một diễn viên chuyển sang đầu tư và thành công vượt xa kỳ vọng. Nhưng bên trong, một điều khác đang diễn ra. Cuối năm 2016, tham vọng của Triệu Vi thay đổi. Cô không còn muốn chỉ đầu tư. Cô muốn kiểm soát một công ty niêm yết. Ngày 2 tháng 11 năm 2016, một công ty mới được thành lập, tên là Tibet Longway Media. Vốn đăng ký 2 triệu tệ. Không có doanh thu, không có tài sản, không có lợi nhuận. Một công ty vỏ bọc. Chỉ hơn một tháng sau khi thành lập, công ty này công bố một kế hoạch mua lại 29.135% cổ phần của Wanja Culture với giá 3,06 tỷ tệ. Nhưng chỉ vài tháng sau, mọi thứ sụp đổ. Tháng 1 năm 2017, ngân hàng từ chối cấp vốn. Lý do tài chính không đảm bảo. Thương vụ buộc phải điều chỉnh từ 29% xuống còn 5%, sau đó hủy hoàn toàn. Hai bên đồng ý không truy cứu trách nhiệm. Một chi tiết khiến nhiều người chú ý. Một thương vụ trị giá hàng tỷ tệ biến mất mà không có bất kỳ tranh chấp nào. Sau đó, cổ phiếu lao dốc. Mức giảm có thời điểm gần 90%. Những nhà đầu tư mua vào theo thông báo, mất gần như toàn bộ tiền. Cùng thời điểm đó, một sự kiện khác xảy ra. Ngày 27 tháng 1 năm 2017, một người đàn ông bị đưa ra khỏi khách sạn Four Seasons ở Hồng Kông. Trên xe lăn, tên ông là Tiêu Kiến Hoa, một trong những nhân vật tài chính bí ẩn nhất Trung Quốc. Ông bị đưa về đại lục. Sau sự kiện này, khoản vay 1,5 tỷ tệ từ Tibet Zinbisin bị truy ngược. Nó liên quan đến một hệ thống lớn hơn. Một hệ thống mà công chúng gần như không có thông tin. Và từ thời điểm đó, chuỗi sự kiện bắt đầu thay đổi. Bị xóa khỏi hệ thống. Sau năm 2017, câu chuyện của Triệu Vi không kết thúc. Nó chỉ chuyển sang một giai đoạn khác. Một giai đoạn ít được nhắc đến. Và gần như không có lời giải thích chính thức. Tháng 4 năm 2021, Hoàng Hữu Long bị truy nã thông qua Interpol. Và sau đó bị bắt tại Pháp. Theo hồ sơ tòa án, ông được yêu cầu quay về Trung Quốc để hỗ trợ điều tra một vụ án tham nhũng lớn. Trong quá trình làm việc, một chi tiết xuất hiện. Người ta nói với ông rằng, nếu ông hợp tác, lệnh truy nã có thể được rút lại. Và một câu khác, tôi đã nói chuyện với vợ ông. Không có thêm giải thích nào. Tháng 7 năm 2021, một quyết định được đưa ra. Triệu Vi và Hoàng Hữu Long ly hôn. Không công bố rộng rãi, không truyền thông, chỉ được xác nhận sau đó. Một tháng sau, một biến động khác xảy ra. Một quan chức cấp cao bị mất chức. Và trong cùng thời điểm, ngày 26 tháng 8 năm 2021, một sự kiện chưa từng có diễn ra trong ngành giải trí Trung Quốc. Tất cả các tác phẩm có sự tham gia của Triệu Vi biến mất cùng lúc. Phim bị gỡ khỏi nền tảng. Tên bị xóa khỏi danh sách diễn viên. Trang thảo luận bị đóng. Các dự án chưa phát hành. Thay thế diễn viên. Những người từng hợp tác với cô xóa bài viết cũ. Cắt toàn bộ liên hệ công khai. Không có thông báo vi phạm cụ thể. Không có kết luận chính thức. Sự im lặng trở thành câu trả lời duy nhất. Nếu so sánh với các trường hợp khác, thông thường khi một nghệ sĩ vi phạm, cơ quan chức năng sẽ công bố lý do, thuế, phát ngôn hành vi cụ thể. Nhưng trong trường hợp này, không có gì được nói ra. Chỉ có kết quả, biến mất, từ năm 2021 đến 2025. Triệu Vi nhiều lần cố gắng quay trở lại. Cô đăng bài tưởng niệm, xuất hiện hạn chế trên mạng xã hội. Đến cuối năm 2025, cô xuất hiện trong một buổi livestream. Trang điểm kỹ, chuẩn bị cẩn thận, người xem tăng nhanh, quà tặng xuất hiện liên tục, doanh số tăng mạnh. Nhưng chỉ trong vòng 10 phút,
livestream bị ngắt. Không thông báo. Sau đó, cô gửi một đoạn tin nhắn thoại trong nhóm người hâm mộ. Theo những người nghe được, giọng cô trầm và mệt mỏi. Cô nói rằng, trong tương lai, sẽ không thể xuất hiện theo cách này nữa. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những câu chuyện như thế này, những hồ sơ không có lời giải chính thức, hãy đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch và để lại bình luận của bạn.